Yuhu. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Chủ đề hôm nay thì mình nghĩ sẽ thích hợp cho các bạn muốn make up đơn giản nhẹ nhàng với những thứ cực kỳ là đơn giản. Đó chính là một bảng màu mắt có thể làm được những gì? Chắc hẳn thì những cách này thì đã có nhiều bạn đã biết rồi, nhưng mà cũng rất là nhiều bạn chưa biết. Nên vậy thì các bạn hãy cùng xem đến cuối video này để biết những công dụng khác của em nó nha. Các bạn hãy lựa chọn những màu mắt mà các bạn thấy thích là được thôi. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng em nó để làm màu má. Chúng ta hãy bỏ qua màu mắt luôn nha. Mình sẽ sử dụng màu hồng này và màu cam để tạo ra một màu hồng hồng cam cam xinh xinh như thế này nè. Và bây giờ mình sẽ sử dụng đầu ngón tay để tán vào hai bên gò má của mình. Các bạn nhớ tán thật là đều tay nha, đừng để cho nó vốn cục và không đều màu thì nhìn nó sẽ rất là kỳ cục đó. Cái màu phấn mắt hôm nay mình cũng đã dùng hai màu này trộn lại để mình đánh mắt đó các bạn. Và bây giờ là tới phần thú vị nhất, mình thích nhất trong cái phần những công dụng tuyệt vời của em nó đó các bạn. Đó chính là mình sẽ sử dụng cái màu ánh nhũ vàng để mình làm highlight. Mình sẽ đánh vào hai bên gò má, hai bên đuôi chân mày, một ít ở hai bên đầu mắt và đầu mũi và ở đây nữa. Mình thấy làm highlight của em này cũng rất là tiện đó các bạn. Và phần tiếp theo mình sẽ dùng cái màu nâu đậm nhất trong bảng màu này. Mình sẽ dùng nó là các bạn hãy sử dụng những màu mà nó cùng tông với màu tóc của chúng ta thì lúc đánh lên nó sẽ nhìn tự nhiên hơn nha. Đầu tiên thì mình sẽ đánh vào giữa lông mày và tán đều ra toàn bộ lông mày. Mình thấy kiểu đánh này thì nó sẽ tạo ra cho mình một cặp lông mày rất là tự nhiên luôn á. Như vậy vẫn chưa hết đâu nha. Mình còn dùng em nó để tạo khối nữa đó. Bây giờ mình sẽ sử dụng cái màu nâu này trong bảng màu của mình, tạo khối hai bên cánh mũi nè và hai bên mặt nữa để cho khuôn mặt mình nhỏ nhắn hơn nè. Yeah. Tạo khối thì khuôn mặt nhỏ nhắn hơn, đúng rồi. Thì và bây giờ đã tới cách cuối cùng và mình dùng em nó trong cái việc make up của mình đó. Đó chính là mình sẽ đánh nó vào trong lòng môi để tạo hiệu ứng màu son của mình nó đậm hơn. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng cái son này để mình đánh lên toàn bộ môi của mình. Sau đó thì mình dùng cây cọ đầu dẹp này, mình sẽ lấy cái màu nâu đậm nhất trong đây, đó chính là màu này nè các bạn. Và mình lấy một ít màu này, mình sẽ đánh vào bên trong lòng môi và sau đó tán rộng ra bên ngoài để tạo cảm giác trong đậm ở ngoài nhạt đó các bạn. Mình thấy đánh kiểu này thì nó sẽ giúp cho màu môi của chúng ta nhạt quá thì chúng ta muốn cho màu môi của mình nó có màu đậm hơn thì mình hay sử dụng cách này đó. Và thế là video của mình đến đây đã kết thúc rồi. Mình mong video này sẽ giúp ích được các bạn trong việc make up để tạo cho cái công cuộc make up của các bạn trở nên dễ dàng hơn. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào thứ Tư và thứ Bảy hàng tuần nhé. Bye bye. Yuhu.